Làm những cái phim giống như anh nói á, là đi Hollywood đó sẽ kiếm những cái bạn tài tử Mỹ trắng, là anh dễ kiếm tài trợ đúng không? Mà phim của anh nó cũng sẽ nổi tiếng hơn. Thì tại sao bây giờ anh lại chọn cái hướng là anh đi cái hướng em nghĩ là khó đó? Và về Khó nhất hả? Có nhiều hướng dễ hơn phải không? Đúng, nhiều hướng dễ hơn, dễ kiếm tiền hơn, dễ thành công hơn. Mà tại sao mình Mà cứng đầu quá à? Tại cứng đầu quá. Ai cần trang đó, có trang đây. Chuyện gì khó, cứ để ask Trang. Hello anh Bảo. Welcome anh. Hai Trang. Dạ. Khỏe không? Dạ khỏe, anh khỏe không ạ? Cũng được. Dạ. Anh em được biết là như anh mới ra phim Paper Tigers, right? Đúng rồi, mà có một bộ phim The Paper Tigers mới ra chiếu ngoài rạp mùng 7 tháng 5. Với lại chiếu bên mạng trên iTunes rồi Amazon. Cái bộ tên là bằng tiếng Việt là Tam Chỉ Hổ. 1, 2, 3. No more challenges. Kung fu without honor. It's just fighting. 3 tigers, baby. Oh, yeah. Look, that's right. How's that taste, old man? Dad, Yeah, buddy. do you know any kung fu? I'm retired. Who was the old guy? That was our teacher. Called him Sifu. You didn't hear. Sifu's dead. Something's not right. There was no heart attack. Do you think the poison fingers is real? Yep, Gao Sao. Let ya do Qing Shao. Okay, just say it in English. Just say it do in English, man. When the hands cross, all will be revealed. Did he hit me? No, it's just a glance. Just a glance, man. fine, it's You got this. You got this. It's fine. Okay, look. Sifu could have set anyone off. Time catches up to some people. Like you, the great 3 tigers. We all swore together that we would defend the weak. Out there is a very, very bad man. Where can we find this guy? Okay, go. Go. I know. Hold on. What are you doing a 3-pointer? Just Ewing. 3 tigers back again. Does everything have to be a fight with you? We might be a disgrace. But Sifu had only 3 disciples. I swear to be loyal to my brothers. To the very day I die. The Paper Tigers là top 5 của Apple TV and iTunes, right? Top 5 luôn đúng không anh? Cái lúc đầu khi trong tuần thứ nhất á, là cũng đã nhảy lên số top 5, bây giờ cũng lên xuống á. Dạ, và em thấy là như là 77 rạp đúng không anh Bảo? Tuần đầu tiên thì 77 rạp, bây giờ rồi càng sau mấy tuần sau thì càng ít hơn. Nhưng mà cũng vài mấy thành phố chính, bây giờ New York với Seattle với quận Cam thì còn chiếu trong ngoài rạp. Dạ. Vậy thì hiệu ứng của khán giả với lại những cái nhà phê bình nó dành cho bộ phim này như thế nào anh? Thì nói chung thì người ta cũng khen thì cũng hay. Đối với cái website của Rotten Tomato á, là nó gom lại tất cả cái bình luận, tất cả cái review của các tờ báo ngoài nước rồi tờ báo thành phố á, là 100% là có lời khen. Thì điểm đó là cao nhất. Cái điểm của Rotten Tomato có là gọi là cái giống như gọi là fresh hay không. Yeah, cái rating của nó là cao nhất. Vậy là một tín hiệu vui đúng không anh? Tại vì em được biết là kiểu là phim Vietnamese American nó rất là khó, và đa số là thường em thấy là phim Trung Quốc là nhiều, hoặc sometimes là có những là phim Korean, là phim Hàn Quốc. Chứ đây là lần đầu tiên mà em thấy để em giới thiệu được cho bà con cộng đồng của mình ở Mỹ cũng như là các bạn trẻ Việt Nam biết là có một cái phim của người Việt Nam là sản xuất ở tại Mỹ và được rất là nhiều khán giả yêu thích. Vậy thì anh có thể chia sẻ là cái quá trình em thấy, em có coi cái trailer và em cũng coi feedback của anh đó, thì em thấy là bộ phim này đa số là không có Mỹ trắng. Có những vài Mỹ trắng, nhưng mà đa số lúc là Á Châu, Mỹ đen, với lại người giống như người Việt Nam hoặc là Tàu, cũng có vài Phi, rồi đủ thứ nhóm lại giống như trong cái cuộc sống của anh á, là có nhiều bạn bè Á Châu mà không phải những
không phải là Việt Nam không, cuộc sống ở bên Mỹ đây á là gọi là người ta gọi là minority culture, multicultural, có nhiều bạn bè mà từ nước khác tới về Mỹ sống rồi cũng quen nhau, thì cái câu chuyện rồi cũng từ tạo ra từ đó là cái câu chuyện là trong cái trường công phu là có thể nhiều người từ nước khác tới một trường học võ chung. Mình chiếu cái phim này ở Mỹ, đối tượng khán giả của mình là cũng ở Mỹ, mà mình không có Mỹ trắng thì nó có khó khăn trong cái việc anh làm marketing và làm truyền thông không? Đối với cái marketing thì cũng có loại khó mà cũng có là gọi là có lời, tại vì phần đông lên nước Mỹ là Mỹ trắng, mà cũng theo khu nào á có thể đa số là nhiều người Á Châu hơn, nhiều người Mỹ đen hơn, thì chứ cũng theo thành phố á, theo phần theo vùng nào của nước Mỹ. Theo cái team của mình á là đã cũng tính là dự tính là có thể mình làm phim cho cái câu chuyện cho những người mà có thể quen cái cuộc sống này, mà mình muốn chuyển qua cái về quảng cáo về cái phim là để chia sẻ với những người mà có thể hiểu biết là multicultural, cái cuộc sống mà nuôi vong phố tàu, rồi biết cái cuộc sống gọi là cuộc sống của Việt Nam, Việt kiều á, giống như nói dễ là ai mà đã qua Mỹ cũng sống lâu dài mà không phải Mỹ trắng thì có thể cái câu chuyện này có hấp dẫn hơn. Cái bộ phim này anh từ lúc mà anh bắt đầu anh lên ý tưởng tới lúc anh thực hiện xong xuôi bao nhiêu lâu anh? Em đọc báo như 10 năm phải không? Cũng 10 năm rồi, khá lâu ha. Cũng từ ngày tạo ra cái lý tưởng vừa có là 10 năm. Khi viết kịch bản được khoảng 3 năm. Tại trong thời đó rồi anh đã về Việt Nam để cũng làm phim ở bên Việt Nam á, cũng dựng phim theo vai cái dựng phim của đạo diễn Charlie Nguyễn với đạo diễn Anderson Nguyễn. Sau đó thì về Mỹ, đó là cũng kiếm tiền là trong cũng 4-5 năm, quay thì cũng mất 2 năm rồi. Thì 2019 á là quay. Rồi trong thời gian đó, từ đó là dựng phim rồi chuẩn màu rồi làm kỳ xảo rồi đủ thứ, rồi âm thanh rồi đủ thứ, cũng mất 1 năm. Rồi 1 năm đó, sau đó là chiếu ngoài film festival, rồi tới đây cũng 1 năm rồi, thì cũng là 2 năm. Lý do nào mà anh bảo muốn thực hiện bộ phim như vậy anh? Mà lại là về phim cung phu nữa, mà về võ thuật, về phim hành động. Tại muốn giàu có thành công chứ sao nữa, có gì lý do gì khác đâu. Thường thì là mê kiểu thường dễ mà dễ kiếm tiền trong phim ảnh sẽ là những cái bộ phim romance, phim lãng mạn, hoặc là anh có thể kiếm những mình làm những cái phim như anh nói á, là đi Hollywood đó sẽ kiếm những cái bạn tài tử Mỹ trắng, là anh dễ kiếm tài trợ đúng không? Mà phim của anh nó cũng sẽ nổi tiếng hơn. Vì tại sao bây giờ anh lại chọn cái hướng là anh đi cái hướng em nghĩ là khó đó? Và về có nhất hả? Có nhiều hướng dễ hơn phải không? Đó, nhiều hướng dễ hơn, dễ kiếm tiền hơn, dễ thành công hơn, mà tại sao nó mà cứng đầu quá à? Tại cứng đầu quá. Thì nói chung tại cái câu chuyện này là kinh nghiệm của anh. Tại khi nhỏ anh đã có rồi cũng có bạn bè mà nhiều màu, có Mỹ đen rồi đủ bạn bè nó rất là thân với nhau, mà học võ mà ai cùng bạn thân với nhau. Với lại thêm nữa là của Seattle, thành phố Seattle là có lịch sử của Lý Tự Long. Kinh nghiệm của Lý Tự Long ở đây người ta cũng có rất là quan trọng lắm. Võ ở đây á là nhờ từ Lý Tự Long tới đây đã dạy từ năm 60 á. Thì vì đó thì cái câu chuyện là có giống như quan trọng đối với cái personal của mình. Vậy thì anh bây giờ là cũng chiếu được 3 tuần rồi, thì anh thấy là đến thời điểm hiện tại á, anh có hài lòng với những gì 10 năm mình bỏ ra không anh Bảo? Yes, hài lòng, rất hài lòng. Tuần trước đi New York, mấy tuần này thì đi Hawaii, thì gặp khán giả nói chuyện với người ta thì rất là hài lòng. Thì thấy người ta cũng thấy rất là vui, cũng khen nhiều. Cái câu chuyện phim là một phần, nhưng mà câu chuyện mà làm cái phim á là cái chuyện sau á, behind the scene á, là cũng có vui để chia sẻ mấy cái câu chuyện đó. Thì người ta cũng thấy là rất là inspiring á, rất là thấy cái câu chuyện cũng hy sinh nhiều, trong 10 năm cũng hy sinh nhiều, thì người ta cũng thấy khâm phục hơn. Yeah. Vậy thì cái khó khăn nhất trong cái đoạn 10 năm đó mà anh trải qua là gì? Khó khăn là kiếm tiền là khó nhất, tại phim này cũng là gọi là phim đầu tiên của anh là thành đạo diễn. Khó cho người ta để có thể ủng hộ hơn, tại biết là có kinh nghiệm hay là có đủ khả năng không, với lại xin tiền. Phim nhỏ rất là khó phối lại cái tiền đầu tư, nhưng mà người ta đã tin mình, cũng thấy là thấy tin vào mình, mà cũng thấy là Á Châu mà làm chịu khó, mà trong cái nghề phim rất là ít, mình cũng nên nâng đỡ hơn thì cũng là hay. Cái chuyện mà anh đi kiếm diễn viên á, nó có khó không? Tại vì em thấy dàn diễn viên á, đa số diễn viên mới nha. Có 2 phần, tại diễn viên này theo quan trọng nhất là phải có cái câu chuyện mà đóng hay, thì đó là quan trọng nhất. Nhưng mà thứ nhì á là phải biết đánh võ. Cũng là nếu người đóng hay vừa
đánh võ hay thì rất là ít, mà rất là khó. Tại cũng vậy, sau đó cũng gọi là casting á, trong cái đoàn của hành động á có cái đoàn hành động riêng là đạo diễn action director á, mình phải coi xem đồng ý không. Trong cái đoàn đó đồng ý, bên mình đồng ý về cái đóng vai được không, thì hai đoàn phải đồng ý với nhau, sau đó thì có thể mời đóng. Thì anh có nghĩ là cái chuyện mà mình không kiếm được những cái diễn viên mà họ có tiếng á về cái chuyện mà võ thuật á, thì nó sẽ gặp khó khăn trong cái việc mình đi PR, mình đi marketing về cái bộ phim này không? Nếu trở về cái câu chuyện trước về Hollywood á, là muốn kiếm người nào mà nổi tiếng, tên người ta không biết hết, thì đó dễ hơn, dễ cho marketing hơn, dễ cho đủ thứ. Nhưng mà nó không nghĩ tới cái bước đầu á, có đúng cho vai đó không, thì không nghĩ tới, miễn là bỏ cái tên trên cái poster rồi quảng cáo thì xong, việc thì xong. Nó không dễ đâu, mình phải tin tưởng kiếm vào cái người mà đóng, cái người mà hay nhất mà để đóng cái vai đó, cũng sẽ người ta sẽ thích, người ta coi sẽ cùng khoái hơn. Thì khỏi cần nghĩ tới cái tên nổi tiếng không, mà có thể cái câu chuyện mà có sự thật không, người ta đã tin vào không, thì đó là quan trọng hơn. Tại sao anh cho ra mắt cái bộ phim này trong mùa dịch Covid-19? Khó khăn đúng không anh? Đâu ai tính vậy đâu Tây ơi. Nhưng mà bây giờ nó cũng đã xuống rồi. Ok, xuống thì hy vọng là bắt đầu xuống rồi người ta muốn đi ra rạp coi. Nhưng mà trong 10 năm đó ai nghĩ tới có mùa dịch đi đâu. Thì cũng tới đây thì cũng có một phần là đã bắt đầu chiếu rạp, vì người ta bắt đầu khen á, ở Film Festival người đã có khen rồi, thì cũng muốn cái lợi dụng cái lời khen của người ta ở cái Film Festival rồi chiếu trong tháng 5 này của bên nước Mỹ là gọi là Asian Heritage Month, là nghĩa là dành một tháng để nghỉ tới Á Châu, thì muốn lợi dụng cái tháng 5 trong cái tháng của Á Châu thì khởi chiếu một cái phim Á Châu. Cái này là anh có lên plan trước đó bao nhiêu lâu để mà mình ra được một cái plan PR, một cái plan marketing cho bộ phim này không anh? Thì cái trước đã chiếu ở Film Festival là tháng 5 có một công ty là mua dành cái quyền để phát hành từ tháng 8 của 2020 rồi. Thì từ đó tới đây là dự tính rồi, là planning là từ đó rồi. Với cái câu chuyện của anh bảo inspire được rất là nhiều các bạn trẻ, các bạn mà đang tại vì rất là nhiều bạn thích nghề phim á anh, nhưng mà đang không biết bắt đầu từ đâu, và các bạn cũng chưa tưởng tượng là nó sẽ phải đánh đổi những gì. Thì chắc có trước khi chia tay cái series này thì chắc anh Bảo có muốn gửi vài lời đến tất cả các bạn nào mà đang kiểu confused về cái con đường mình đi, nhất là trong cái nghề phim. Các em trẻ hơn mà muốn làm nghề này, một thì phải chịu khó. Nothing is easy đúng không? Thế nếu muốn làm cái gì muốn làm thành công thì phải chịu khó rồi làm cực. Thứ nhì á là nếu gặp quen nhau á, quen người ta mà có thể trong cái nghề một cũng có cái ước mơ cũng y chang với nhau, thì có thể giúp đỡ nhau, làm bạn với nhau, rồi giúp đỡ nhau, rồi chia sẻ với nhau. You're not alone, không phải là một mình thôi. Yêu cái nghề này của làm phim là cái chuyện là rất quan trọng đối với cái xã hội của mình. Thì nói vậy thôi. Thì hy vọng cho các em mà có thể có nhiều câu hỏi mà không biết cái đường nào đi á, thì có thể lên mạng rồi connect vào anh, rồi kêu anh trên mạng xã hội đi, rồi có gì mà câu hỏi thì nhắn cho anh biết đi, thì có thể chia sẻ sau. Dạ, cảm ơn anh Bảo ngày hôm nay dành thời gian cho cả những cái show mà em muốn hỏi anh về chia sẻ bộ phim mà anh đang rất là nỗ lực và thành công trong suốt 10 năm qua, The Paper Tigers.